Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 229 Đấu La Đại Lục là hình ảnh binh lính liên tiếp ngã xuống. Sau cuộc tổng tiến công cùng uy lực dữ dội của Gia Cát Thần Nỏ, quân đội của Vũ Hồn Đế Quốc đã lui về phía sau thành Gia Lăng Quan. Còn ở nơi xa, Đường Tam lặng lẽ lầm mò hướng về phía Gia Lăng Quan, chỉ cần hắn tiếp cận được con sông Ngộ Thành, thậm chí không cần qua sông, hắn sẽ nắm chắc nhờ vào khống Hạc Cẩm Long lấy về Khải Thần Tam xoa kích của mình. Lúc này, tinh thần lực của Đường Tam một lần nữa đề thăng, hoàn toàn ngưng tụ trên lạc ấn của Khải Thần Tam xoa kích trên trán. Hắn muốn làm gì đây? Bỉ Đông cao mày, nàng không tin Đường Tam dưới sự tập trung của mình còn dám đến đây thu hồi Khải Thần Tam xoa kích. Nếu như hắn dám đến, bằng vào chính mình cùng với thực lực của đám phong hào đấu la bên cạnh, chắc chắn hắn có đi không về. Đường Tam đã cho đáp án rất nhanh, hắn đột nhiên mở to hai mắt, đôi mắt hắn đã hoàn toàn bị kim sắc bao phủ, sát thần lĩnh vực cô đọng cơ hồ bao trùm toàn thân hắn. Khi Đường Tam phóng xuất ra đạo mục quang đó, trong nháy mắt Bỉ Đông chỉ cảm thấy tinh khí thần của mình không thể nào rời khỏi thân thể, ngay cả không khí xung quanh thân thể cũng dường như bị hút đi. Bỉ Đông chỉ cảm thấy trong đại não của mình trong nháy mắt phảng phất nổ tung, thống khổ kịch liệt lan tỏa toàn thân. Một kích khi nãy, Đường Tam đúng là đã đem Tu La hiện thân là tiến hóa cuối cùng của sát thần lĩnh vực phóng xuất ra, nhưng không có làm sao cho ảo ảnh của Tu La hiện thân xuất hiện. Nhờ vậy mới qua được mặt được Bỉ Đông thuận lợi lấy được tam xoa kích. Sau trận đấu hôm ấy, Bỉ Đông bị thương nặng, hôn mê liên tiếp 7 ngày, mà Đường Tam do tiêu hao năng lượng quá độ, hắn trở về cũng ngủ liền 3 ngày 3 đêm. 7 ngày sau, trước Gia Lăng Quan, chiến trường đã nhiều ngày yên lặng, hôm nay náo nhiệt trở lại. Lần này, trăm vạn đại quân của Thiên Đấu Đế Quốc cơ hồ đã điều động toàn bộ. Khinh kỵ binh có tốc độ nhanh nhất, trọng kế binh kiên cố, trọng bộ binh còn có số lượng lớn bộ binh, toàn bộ bày trận chậm rãi tiến về phía trước. Trên tường thành Gia Lăng Quan, thay thế Bỉ Đông ở vị trí chủ soái, bất ngờ lại là Hồ Liệt Na. Sau khi đánh xong trận đánh ấy, Bỉ Đông hôn mê đủ 7 ngày mới hồi tỉnh lại. Sau khi tỉnh lại, lập tức truyền lệnh, ra lệnh cho Hồ Liệt Na đến thay vị trí của mình, phụ trách tất cả đại quân của Võ Hồn Đế Quốc. Giống như Đường Tam, Hồ Liệt Na cũng có sát thần lĩnh vực. Trong khoảnh khắc này, sát khí toàn thân hoàn toàn lộ ra, trước mặt đông đảo tướng lĩnh cùng đám đỉnh cấp hồn sư, thể hiện ra một thế mạnh của nàng. Bày trận xong, dưới sự quan sát kỹ của đại quân song phương, Đường Tam một mình chậm rãi tiến lên phía trước trận hình, Hải Thần Tam xoa kích trong tay chậm rãi giơ cao qua đầu. Đường Tam đột nhiên xuất động, Hải Thần Tam xoa kích mang theo kim quang nở rộ, giống như một đạo kim sắc lưu tinh lao thẳng tới Gia Lăng. Cùng lúc đó, đông đảo các cường giả của Thiên Đấu Đế Quốc đi cạnh hắn cũng đều xuất động đi sát theo sau Đường Tam. Dương Vô Địch đi bên cạnh hắn, sớm đã muốn đem Võ Hồn Đế Quốc san bằng, ý chí chiến đấu tăng cao, chỉ muốn nhân cơ hội này liều chiến một phen, nhưng là vẫn bị Đường Tam ngăn cản. Nhìn Hải Thần Tam xoa kích mỗi lúc một tiến lại gần, trên tường thành Gia Lăng Quan nhất thời sinh ra một bầu không khí khủng hoảng. Đối với Đường Tam, những người này đã có một loại cảm giác sợ hãi trời sinh. Hồ Liệt Na nhìn phía ngoài xa, Đường Tam đã sắp đến gần con sông bảo vệ thành, trong lòng thầm nghĩ, Đường Tam ơi là Đường Tam, người rốt cục đã muốn gì đây? Dẫn theo mấy người lao tới đây, người có mục đích gì? Khi còn cách Gia Lăng Quan chừng 1 dặm, Đường Tam mới đột nhiên dừng lại, kim quang xoay quanh thân thể, nhất thời trở nên càng thêm mãnh liệt. Cùng lúc đó, Võ Hồn Lam Ngân Hoàng của hắn cũng phóng xuất ra. Trong nháy mắt, khi cỗ thần khí bao trùm bởi ánh kim sắc chính thức rời khỏi tay, thì ở trên tường thành, sắc mặt Hồ Liệt Na đại biến. Kim quang chợt lóe lên rồi biến mất, trong tiếng nổ vang ầm ầm, một kích đã đánh bại đại môn Gia Lăng. Hồ Liệt Na lúc này đã có chút điên cuồng, gần như điên cuồng quát hết 5 gã phong hào đấu la, mong chống phản kích. 5 gã phong hào đấu la nhìn nhau, trong lúc nhất thời cũng có chút không biết phải hành động ra sao. Lần trước, nhân số bọn họ còn đông hơn mà cũng không thể chiến thắng, lúc ấy còn có Bỉ Đông dẫn đầu. Lúc này chỉ có 5 người, thật sự nên ra liều mạng sao? Tu luyện đến cấp bậc phong hào đấu la khó khăn ra sao, có ai nguyện ý liều mạng chứ? Nàng nói rất đúng, đây là mệnh lệnh, các ngươi xông lên cho ta. Một đạo thanh âm có chút khàn khàn vang lên, 5 gã phong hào đấu la sắc mặt đại biến quay đầu lại nhìn, chính là Bỉ Đông, sắc mặt vẫn còn tái nhợt đi tới trên tường thành. Đến đây thì cũng hết tập 229 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.